Kết thúc tập trước, Lý Thiên Hàn sau khi chúc thọ xong đã quay sang nói mục đích chính mình đến đây. Hôm nay, hắn đến là muốn xử lý hai việc. Việc thứ nhất, Lý Thiên Hàn muốn chiếm một nửa số tiền làm ăn của Văn gia. Nghe đến đây, Văn Trường Kính trên mặt nổi đầy gân xanh, tức giận hướng Lý Thiên Hàn chửi. Thấy biểu tình của Văn Trường Kính, Lý Thiên Hàn thần sắc vẫn thản nhiên, hắn đạm mặt nói: trong 5 phần đấy thì hắn lấy 3 phần còn Hoàng Vân Trùng lấy 2 phần. Nghe xong lời này, Văn Trường Kính lập tức quay sang phía Hoàng Vân Trùng xác nhận thực hư vấn đề. Thực chất thì khi trước Hoàng Vân Trùng và Lý Thiên Hàn đã bàn bạc từ trước, nhưng hiện giờ hắn không thể đắc tội với Tô Dịch, cho nên không cần nghĩ ngợi, Hoàng Vân Trùng lập tức quay xe, không hề thừa nhận chuyện này. Thấy Hoàng Vân Trùng trở mặt quá nhanh, Lý Thiên Hàn cũng nghĩ qua, không lẽ là xảy ra vấn đề gì. Nghĩ đến đây hắn liền đổi chủ đề, bèn bỏ qua ngay việc thứ nhất và nói vào việc thứ hai. Lúc này, tất cả mọi người đều cho rằng việc thứ hai mà Lý Thiên Hàn nói đến sẽ rất động trời, vì chỉ riêng việc thứ nhất đã ép Văn gia đến mức không thở nổi rồi. Nhưng lại khiến mọi người bất ngờ là, việc thứ hai Lý Thiên Hàn muốn là Văn gia phải giải trừ hôn ước với Tô Dịch. Nghe vậy, tất cả mọi người đều thở phào, cho rằng việc này rất dễ giải quyết. Nói thẳng ra thì tất cả trên dưới Văn gia này ai cũng đều muốn đá Tô Dịch ra ngoài cửa từ lâu rồi, hôm nay có lời này của Lý Thiên Hàn thì lại càng thuận tiện hành sự. Nhưng chỉ khó một chỗ là hôn ước này do Lão Thái Quân một mình quyết định, nên ngoài bà ta ra thì không ai có thể giải trừ được. Chính vì thế mà khi lời của Lý Thiên Hàn vừa dứt, thì tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn lên người Lão Thái Quân. Lúc này, Lão Thái Quân ý thức được chuyện này phải mình ra mặt rồi, nên bà không ngần ngại, nói như đinh đóng cột, rằng hôn ước này không thể giải trừ. Nghe thấy Lão Thái Quân nói thế, Lý Mặc Vân nội tâm không thoải mái, nhíu mày nhìn về phía Lý Thiên Hàn. Nhưng không đợi Lý Thiên Hàn mở miệng thì Hoàng Vân Trùng đã lên tiếng. Hắn nói Lý Thiên Hàn không nên nhúng tay vào hôn sự của người khác, nếu không đại họa lâm đầu thì không trách được ai. Nghe Hoàng Vân Trùng nói thế khiến Lý Thiên Hàn cảm thấy rất khó chịu, nhưng mà hắn là người từng trải, nên có cảm giác chuyện này không ổn, nhất định có vấn đề. Đang trong lúc Lý Thiên Hàn trầm tư suy nghĩ, thì ngoài cửa thanh âm của Nhiếp Bắc Hổ truyền vào. Nói có những việc một khi đã làm thì như rước lửa thiêu thân. Lời nói của Nhiếp Bắc Hổ vừa dứt, thì ngay lập tức tiếng nói của thành chủ Phó Sơn vang lên. Hắn nói hôm nay là đại thọ của Lãng Thái Quân, khuyên Lý Thiên Hàn nên đưa con trai biến đi, tránh ảnh hưởng đến tâm trạng của mọi người. Tiếng nói vừa dứt thì thân ảnh Phó Sơn cũng xuất hiện. Nhận thấy người đến chính là thành chủ, Văn Trường Kính mừng rỡ, vội vàng ra đón tiếp. Phó Sơn vừa vào liền đưa luôn một phần đại lễ cho Lãng Thái Quân. Sau đó, hắn quay về phía Lý Thiên Hàn nói: lời ta nói đã rất rõ ràng, mong Lý huynh mau chóng đưa con trai ly khai, ngoài ra ta còn khuyên ngươi đừng có chấp mê bất ngộ. Nghe Phó Sơn nói vậy, Lý Thiên Hàn đảo mắt nhìn qua ba người, thần sắc biến hóa không ngừng, rồi cuối cùng lủi thủi kéo con trai rời đi.